Xin mời mở quyển kinh ra, trang 149. Trang 149. Bắt đầu xem từ đoạn sau cùng. Xem chú giải đoạn thứ 6. Hạnh nguyện phẩm danh, tụng thử nguyện giả, hành ư thế gian, vô hữu chướng ngại, như không trung nguyệt, xuất ư vân ế. Chư Phật Bồ Tát chi sở xưng tán, nhất thiết nhân thiên giai ưng lễ kính, nhất thiết chúng sanh tất ưng cúng dường. Đương tri thử nhị kinh, nhất biểu trí, nhất biểu bi. Nhật dĩ thử nhị chủng vi hằng khóa, chánh thị phước huệ song tu, bi trí hợp nhất, công đức vô lượng vô biên. Lần trước giảng đến chỗ này, điều quan trọng là chú giải này của chúng ta là do cư sĩ Giang Dị Nông làm ra. Chúng tôi là trích dẫn ra từ trong giảng nghĩa của ông. Lời khuyến cáo của ông đối với chúng ta là không có sai lầm. Những lời khuyến cáo này đều là lời nói với những đồng tu học giáo. Nếu như là người chuyên tu tịnh độ thì ông sẽ không nói như vậy. Đó là có sự tán thán đặc biệt đối với bạn. Nhưng trong số đồng tu học Phật, thật sự mà nói, người có hứng thú đối với kinh giáo là chiếm một số lượng rất lớn. Đặc biệt là phần tử tri thức. Phần tử tri thức nếu khuyên họ niệm Phật thì họ luôn cảm thấy thật không cam lòng. Một câu Phật hiệu này, mỗi ngày niệm cái này có ý nghĩa gì chứ? Có hứng thú gì? Không bằng rất nhiều kinh luận, ở trong đó đa dạng phong phú, rất sôi nổi. Cho nên lời nói này của ông là đối với người học giáo. Nói với chúng ta, Kinh Kim Cang cùng Kinh Hoa Nghiêm, thậm chí là tất cả kinh điển Đại Thừa có quan hệ không thể tách rời. Chúng ta ở trong khoảng thời gian này cũng đã giảng mấy bộ kinh, đều là kinh điển quan trọng của Đại Thừa. Tuy không được xem là quá nhiều, nhưng mà ý nghĩa chúng ta đã có thể thể hội được. Đây là điều tương đối hiếm có. Chúng ta đối với pháp môn Tịnh Tông, Tịnh Tông cổ Đại Đức Tùy Đường nói đây là Đại Thừa ở trong Đại Thừa, là Liễu Nghĩa ở trong Liễu Nghĩa, kinh điển vô thượng thậm thâm. Những lời này chúng ta thoạt mới nghe qua, giống như đây là những lời nói của các Đại Đức Tịnh Tông tự mình phô trương chính mình. Chưa chắc có thể khiến người sơ học chúng ta sau khi nghe xong có thể đồng ý, khẳng định, tiếp nhận. Đây là nguyên nhân gì? Chúng ta biết quá ít về kinh giáo. Biết không đủ sâu sắc.
Giống như lời mà Ấn Quang Đại Sư cận đại đã nói: pháp môn tịnh độ, nếu không phải người thông hiểu sâu giáo lý thì họ sẽ không tin. Từ đó cho thấy Tinh Tịnh Tông điều kiện của nó là thông hiểu sâu giáo lý. Niềm vui của niệm Phật, niệm Phật là vui thật. Nếu không phải người mà thật sự hạ công phu thì sẽ không biết được niềm vui của niệm Phật. Người chân thật có công phu thấy niệm Phật vui, vô cùng vui, gọi là pháp hỷ sung mãn. Từ đó cho thấy phần tử trí thức nếu muốn học Phật nhất định phải bắt tay làm từ trên giáo lý, trên kinh giáo, họ mới có thể phát khởi tín tâm. Cũng có một số người hoàn toàn không thông hiểu giáo lý, nghe pháp môn Tịnh Tông xong, họ liền tin sâu, nguyện thiết, họ liền thật làm. Những người này thật sự mà nói cũng không phải là số ít. Đây là sự việc gì vậy? Họ không phải là phần tử trí thức, nhưng mà lời trên kinh nói có một số người thiện căn phước đức trong đời quá khứ vô cùng sâu dày, gặp được cái pháp môn này có thể sanh tâm hoan hỷ, một đời cũng nhất định có thể thành tựu. Chúng ta hiểu rõ rồi, đối với những hiện tượng này sẽ không còn hoài nghi. Không những không hoài nghi, sau khi thấy rồi trong tâm hoan hỷ tán thán. Xin mời lật qua trang, chúng ta xem đoạn dưới đây. Thiện Đạo Đại Sư Vân: Như Lai sở dĩ hưng xuất thế, duy thiết Di Đà bổn nguyện hải. Thị Phật thuyết Đại Thừa Vô Lượng Thọ Trang Nghiêm Thanh Tịnh Bình Đẳng Giác Kinh. Thực vi chư Phật Như Lai, phổ độ pháp giới nhất thiết tội khổ chúng sanh. Bình đẳng thành Phật, chi đệ nhất pháp môn giả. Thị vô ưng tri chi giả giả. Đoạn văn này tôi đặc biệt đem nó bổ sung vào phần sau chú giải của cư sĩ Giang. Đối với người niệm Phật sẽ tăng trưởng tín tâm, bởi vì phương pháp lý luận niệm Phật của chúng ta đều không thể lìa khỏi Kim Cang Bát Nhã. Có thể nói đều là thực hành Kim Cang Bát Nhã. Đại sư Thiện Đạo là người thời Triều Đường. Ở trong truyện ký nói Ngài là A-di-đà Phật tái lai, Di Đà hóa thân. Nếu như nói Di Đà hóa thân, lời nói này chính là A-di-đà Phật tự mình nói. Làm gì có sai lầm được chứ? Ngài nói là Như Lai sở dĩ hưng xuất thế. Ở chỗ này nói Như Lai, ý nghĩa là nói Như Lai ở trong tất cả cõi nước chư Phật mười phương,
không phải chỉ một vị Phật. Toàn bộ tất cả chư Phật. Tại vì sao các ngài phải xuất hiện vào thế gian? Cũng chính là tại vì sao phải ứng hóa vào trong thế gian. Là vì tất cả chúng sanh giảng kinh thuyết pháp. Cái ý nghĩa này tôi nghĩ các đồng tu đại đa số đều biết. Phật xuất hiện ở thế gian là để độ chúng sanh. Độ chúng sanh phải dùng phương pháp gì vậy? Phương pháp duy nhất chính là vì tất cả chúng sanh tuyên thuyết bổn nguyện Di Đà. Hải, cái chữ này là thí dụ. Bổn nguyện của Di Đà sâu rộng vô hạn, cho nên thí dụ thành biển lớn. Từ đó cho thấy tất cả chư Phật độ chúng sanh thành Phật đạo. Và thực sự mà nói, chính là một bộ kinh Vô Lượng Thọ này. Kinh Vô Lượng Thọ là kinh đứng đầu độ chúng sanh thành Phật đạo của tất cả chư Phật. Tại vì sao Phật lại nói biết bao nhiêu kinh điển nhiều đến như vậy? Nói nhiều kinh như vậy là bởi vì cái pháp môn này nói với họ, họ không thể tiếp nhận, họ không thể tin. Thế là dùng vô lượng vô biên pháp môn để làm phương tiện, để làm hướng dẫn. Hướng dẫn tất cả chúng sanh cùng về biển nguyện Di Đà. Cho nên cổ đức nói ngàn kinh vạn luận, đâu đâu cũng chỉ về. Vì đâu vậy? Quay về biển nguyện Di Đà. Vì mới biết pháp môn Tịnh Tông thật sự bất khả tư nghị. Cho nên tất cả chư Phật Như Lai tán thán A-di-đà Phật, Quang Trung Cực Tôn, Phật Trung Chi Dương. Đây là Thế Tôn ở trên kinh Vô Lượng Thọ nói với chúng ta. Chúng ta ngày nay quy y. Quy y người nào vậy? Đương nhiên là A-di-đà Phật. Điều chúng ta muốn là làm đệ tử Di Đà. Đây là điều mà các vị đồng tu nhất định phải biết. Bạn quy y vị nào? Tôi quy y vị Pháp Sư nào đó là vô nghĩa. Bạn hỏi tôi quy y vị nào? Tôi quy y A-di-đà Phật. Tôi hướng dẫn các bạn thấy đều là quy y A-di-đà Phật. Các bạn không phải quy y với tôi. Quy y tôi là bạn sai. Cái phiền não đó lớn rồi. Chúng ta là quy y A-di-đà Phật. Chúng ta tất cả đều là đệ tử Di Đà. Hai câu nói này rất nổi tiếng, là do Thiện Đạo Đại Sư nói. Nói biển nguyện Di Đà chính là nói kinh Vô Lượng Thọ. Mà kinh Vô Lượng Thọ mãi cho đến cái thời đại này của chúng ta, lão cư sĩ Hạ Liên Cư vì chúng ta hội tập lại một lần nữa. Đây chân thật là phiên bản đã làm đến tận thiện tận mỹ. Điều này vô cùng không dễ dàng. Bộ kinh này từ lúc hội tập ra lưu thông đến ngày nay cũng chỉ là nửa thế kỷ. Thời gian 50 năm không xem là quá xa. Chúng ta người của thời đại này rất khổ. So với người của bất kỳ thời đại nào cũng đều khổ. Chư Phật Bồ Tát đặc biệt bi tâm vì chúng ta tuyển chọn một bộ kinh điển hay như vậy, khiến chúng sanh thời kỳ mạt Pháp mãi cho đến
100 năm sau, khi Phật Pháp diệt hết, thì bộ kinh này vẫn còn tồn tại ở thế gian, độ vô lượng chúng sanh. Chỉ cần có duyên gặp được bộ kinh này, có thể sanh tâm hoan hỷ, tin được, nguyện được, họ nhất định sẽ được độ. Quả thật, chư Phật Như Lai. Nói chư Phật Như Lai là bao gồm cả Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật của chúng ta, phổ độ tất cả chúng sanh tội khổ trong Pháp giới. Tất cả chúng sanh tội khổ đều có thể ở trong một đời được độ. Cái thiện căn phước đức đó đầy đủ, chẳng phải sẽ càng dễ dàng được độ hơn sao? Chỗ này nói chúng sanh tội khổ là nói tạo tác ngũ nghịch thập ác. Nếu như không thể gặp được cái pháp môn này, thì họ trong đời này nhất định đọa địa ngục. Người tội nghiệp sâu nặng như vậy, gặp được cái pháp môn này, trong đời này đều có thể được độ. Không những có thể được độ, mà còn bình đẳng thành Phật. Đây là thật sự không thể nghĩ bàn. Chân thật là pháp môn khó tin. Bạn nói chúng sanh địa ngục được độ, còn có người có thể tin được. Chứ chúng sanh địa ngục thành Phật thì người tin là quá ít có rồi. Dứt khoát không thể khiến người ta tin được. Cho nên cái pháp môn này là pháp môn đứng đầu, khiến tất cả chúng sanh bình đẳng thành Phật. Chúng ta có thể đem nó nhận thức rõ ràng, thật sự biết rồi, hiểu rõ rồi. Đây chính là đại phước đức. Cái phước đức nhân duyên này là không thể nghĩ bàn. Kim thế vô ưng, quảng vi hoàng dương, lệnh tại tại xứ xứ giai hữu thử kinh, tắc tại tại xứ xứ giai hữu tam bảo gia bị, thiên long ủng hộ, tắc tại tại xứ xứ giai hoạch an ninh hỷ. Cái ý nghĩa này chúng ta không thể không biết. Không những phải biết, hơn nữa cần phải thể hội thật sâu. Phật Pháp là Pháp bình đẳng. Pháp là bình đẳng, lý là bình đẳng, nhưng mà tình người không bình đẳng. Tình người là gì vậy? Vọng tưởng phân biệt chấp trước. Cái thứ này là không bình đẳng. Không bình đẳng liền tạo thành chướng ngại cho Hoằng Dương Phật Pháp. Không những chỉ xã hội hiện nay, lúc Thế Tôn năm xưa còn tại thế, chính bản thân Ngài quả thật là không từ gian khổ. Tại năm nước Ấn Độ, chúng ta thử nghĩ vào thời đó giao thông không thuận tiện, không có phương tiện giao thông, hoàn toàn phải dựa vào đi bộ. Thế Tôn năm xưa còn tại thế, người Ấn Độ còn chưa có mang dép, đi chân trần. Ấn Độ từ Nam đến Bắc, từ Đông sang Tây là đi chân trần. Không biết là gian khổ gấp bao nhiêu lần so với chúng ta hiện nay. Chúng ta ngày nay đi bộ còn mang dép. Hoàng Dương vào thời đó có thuận lợi hay không? Chưa chắc là thuận lợi. Trong xã hội có 96 loại ngoại đạo.
Tuy những ngoại đạo này đều bị Phật hàng phục. Cái gọi là hàng phục là lúc biện luận. Họ biện luận thua rồi. Có một số khá, những thủ lĩnh ngoại đạo này rốt cuộc vẫn còn có tu dưỡng. Họ thật sự là khâm phục. Thật sự là thua rồi. Đầu chúng bên dưới vẫn còn người không phục. Không phục là trong miệng không có biện pháp, không thể biện luận, nhưng tâm không phục. Thế là đố kỵ, chướng ngại là điều không thể tránh khỏi. Hoàn cảnh bên ngoài như vậy, cái hoàn cảnh xã hội này, Phật trí huệ lớn, phước đức lớn, tuy có chướng ngại vẫn có thể khắc phục. Sự hoằng dương Phật Pháp vẫn được xem là thuận lợi. Bên trong tăng đoàn của mình cũng có một số tỳ kheo xấu ác, không nghe lời. Trên kinh ghi chép lục quần tỳ kheo thường xuyên quấy nhiễu ở trong tăng đoàn, đem lại phiền phức cho tăng đoàn. Đây là ở trong tăng đoàn có một bộ phận người cũng là đố kỵ, chướng ngại. Nhưng mà sau này chúng ta đọc kinh hiểu rồi, cái đoàn thể đó của Thế Tôn, bất kể là người nghe lời, thành thật tu hành, người ngang bướng xảo trá, quậy phá, hàng ngày kiếm chuyện, thấy đều là chư Phật Bồ Tát đến thị hiện. Không phải là thật, là đến thị hiện. Tại vì sao phải thị hiện ngang bướng, quậy phá vậy? Nếu không thị hiện cái đó thì Thích Ca Mâu Ni Phật sẽ không chế định giới luật. Giới luật làm sao hưng khởi được chứ? Phật nhìn thấy, ây da, người này làm việc sai, đặt ra một điều giới luật, sau này các anh không được phép làm như vậy. Họ là dùng loại phương pháp này khiến Thế Tôn chế định giới luật, cố ý làm ra những chuyện phạm giới, phá giới này. Sau này mới có một bộ giới luật hoàn chỉnh, thấy đều là Phật Bồ Tát, không phải thật sự làm. Nhưng mà sau khi Phật diệt độ đến ngày nay, người phá giới, phạm giới không phải là Phật Bồ Tát thị hiện. Đó đích thực là người tạo tác tội nghiệp, thật sự phải đọa tam độ. Đây là điều chúng ta cần phải nên biết. Cổ nhân thường nói, việc tốt nhiều dày dò. Không nên cho rằng tôi làm việc tốt, tôi giữ tâm tốt, làm việc tốt là phải thuận buồm xuôi gió. Chưa chắc. Nguyên nhân do đâu vậy? Điều thứ nhất, chúng ta từ vô thủy kiếp đến nay, tập khí phiền não chưa đoạn. Vô lượng kiếp đến nay, chúng ta tạo tác biết bao nhiêu tội nghiệp. Chúng ta đã kết biết bao nhiêu là oán thù với tất cả chúng sanh. Đời này chúng ta không làm việc xấu, đời trước nữa, đời đời kiếp kiếp thì không thể bảo đảm. Không cần nói làm gì khác, kết ác duyên khác với tất cả chúng sanh. Chúng ta chỉ nêu hai việc đơn giản nhất. Một cái là trộm cắp, một cái là sát sanh. Chúng ta có thể nói chúng ta không làm không? Trộm cắp không có trộm lớn. Một tờ giấy, một cây bút ở đây của người ta, chúng ta lấy dùng một chút, không có nói với họ mà đã lấy dùng rồi. Đây đều là trộm cắp. Sau khi dùng rồi, ta lại để qua chỗ khác, vẫn xem là trộm cắp.
Cảnh giới của trộm cắp là vô cùng vi tế. Ở trong đời sống thường ngày, đối với những đồ vật của nhà nước, giống như nộp thuế cho chính phủ, luôn phải nghĩ cách có thể nộp thuế ít lại một chút. Đó chính là trộm cắp. Không làm, có cái ý nghĩ này là trộm cắp, tâm trộm. Bạn có tâm trộm cắp, tuy chưa làm chuyện trộm cắp, bạn đã có cái tâm trộm cắp rồi. Sát sanh, nói tôi không sát sanh, hỏi bạn có ăn thịt hay không? Thịt nếu không sát sanh thì từ đâu mà có? Ăn thịt là sát sanh. Những người già lớn tuổi trước đây, có lẽ hiện nay đã không còn nữa. Cái tuổi này của tôi, lúc còn nhỏ chúng tôi sống ở nông thôn. Ở nông thôn ăn thịt rất ít, khoảng nửa tháng mới có một lần. Trong mấy thôn giết một con heo, trên cây treo một cái chữ vàng, biết là hôm nay ở chỗ kia có bán thịt heo. Nửa tháng mới có một lần. Cái người giết heo đó, lúc họ giết heo, họ cầm tay heo lên niệm chú. Các bạn đều không biết họ niệm chú gì vậy. Họ nói: heo ơi, heo ơi, mày đừng trách, mày là bữa ăn cho nhân gian. Nếu họ không ăn, tao không giết, mày có đi đòi nợ thì đòi nợ người ăn. Người giết heo đem trách nhiệm thấy đều đùn đẩy cho người ăn thịt. Mày đừng có trách tao, bọn họ muốn ăn, tao mới giết mày. Mày hãy đòi nợ ở bọn họ. Thiếu nợ mạng, thiếu nợ tiền tài, đời đời kiếp kiếp không biết đã kết oan trái với biết bao nhiêu người rồi. Giữ tâm tốt, làm việc tốt, đâu thể thuận buồm xuôi gió được chứ. Ngay cả Thích Ca Mâu Ni Phật cũng không có cách gì làm thuận buồm xuôi gió được. Đây chính là chứng tỏ vô lượng kiếp đến nay, oan gia trái chủ của bạn không biết là có bao nhiêu. Điều này tóm lại phải nên biết. Làm thế nào tiêu nghiệp chướng vậy? Phàm là việc bị người ta kiếm chuyện, đều chắp tay niệm A-di-đà Phật. Vì sao vậy? Họ đến kiếm chuyện thì món nợ này đã trả xong rồi, tiêu hết rồi. Nếu như trong tâm không phục, vẫn còn tâm oán hận, vậy là chưa tiêu hết. Không những chưa tiêu hết, lại còn cộng thêm một chút. Cái sự việc này phiền phức rồi. Người thế gian có ai mà không phải làm như vậy chứ? Không rõ chân tướng sự thật, hiểu rõ chân tướng sự thật, chúng ta giữ tâm tốt, làm việc tốt, họ đến chướng ngại A-di-đà Phật, thì cái chướng này đã tiêu rồi, dần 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 tiêu rồi. Cho nên học Phật cần có trí huệ, cần hiểu rõ chân tướng của vũ trụ nhân sanh. Chúng ta thường xuyên tiêu nghiệp chướng, chứ không nên tạo nghiệp chướng nữa. Cái này là tốt. Cho nên Hoằng Kinh không phải là việc dễ dàng. Cần có trí huệ, cần có tâm nhẫn nại, cần có phương tiện thiện xảo. Có phương tiện thiện xảo, anh thật sự ngăn cản chỗ này thì tôi đi thông ở chỗ kia. Nhất là hiện đại, không có chỗ giảng kinh. Không có chỗ giảng kinh cũng không sao. Tôi ngồi một mình ở trong nhà, đem máy ghi hình ra. Sau khi ghi hình xong, băng đĩa có thể phân phát, vẫn là Hoằng Pháp Lợi Sanh, vẫn là phổ biến Hoàng Dương. Rất nhiều người thúc ép bạn, không có cách gì, ta có thể ở trong nhà viết sách. Sau khi sách viết xong, in ra cũng có thể lưu thông. Cho nên phương tiện thiện xảo rất nhiều, rất nhiều. Không nhất định phải có hình thức.
hình thức, quả thật dễ dẫn đến đố kỵ, chướng ngại. Đố kỵ chướng ngại thực sự mà nói đều là danh văn lợi dưỡng. Chúng ta danh văn lợi dưỡng thấy đều không cần nữa. Anh cần thì tôi thấy đều tặng anh, cái anh không cần thì tôi làm. Vậy là vô sự. Có thể đem chướng ngại giảm xuống đến mức thấp nhất. Nên học nhường nhịn mọi nơi, biết được nghiệp chướng của mình sâu nặng, không oán trời, không trách người, sống cuộc sống rất hoan hỷ. Đây mới là đệ tử Phật, mới là thật sự y giáo phụng hành. Ở cái thời đại này là thời loạn. Tại vì sao cần phải đặc biệt trọng làm việc hoằng dương vậy? Vào thời xưa, đọc sách thánh hiền, mỗi người đều có quan niệm đạo đức, quan niệm luân lý. Mặc dù là làm càn, làm bậy, họ quả thực chỉ có mức độ thấp. Họ giữ ở mức độ, cho nên ăn cướp, cướp giật, giết người, họ cướp cũng là có đạo. Họ cũng không tùy tiện giết người, họ cũng không đưa người đến đường cùng. Cướp tiền của người vẫn luôn trả lại một ít cho bạn làm lộ phí. Bạn có thể trở về nhà được, đó chính là đạo của họ. Họ sẽ không cướp hết tiền của bạn. Cướp sạch đó là người một chút đạo đức cũng không có. Trước đây là như vậy, không giống như hiện nay. Người hiện nay không có quan niệm luân lý, không có quan niệm đạo đức, cho nên thiên hạ đại loạn. Nghiệp con người tạo nặng, tương lai đọa lạc, cảm quả báo vô cùng khổ sở. Phật Bồ Tát, các bậc thánh hiền, họ nhìn thấy trong mắt rất rõ ràng, rất minh bạch. Hoàn kinh quan trọng. Muốn cứu vãn cái thời đại này hiện nay, nói thật ra lìa khỏi Phật Pháp là không còn con đường nào khác để đi. Nếu như dùng những lời giáo huấn của bậc thánh hiền trước đây, người thế gian này cũng thường nói 10 năm trồng cây, 100 năm trồng người. Muốn bồi dưỡng quan niệm đạo đức, luân lý cho một con người phải từ nhỏ. Chí ít cần thời gian 10 năm, 20 năm là bắt đầu bồi dưỡng lên từ nhỏ. Còn cần sự hợp tác giữa gia đình và xã hội. Ngày nay mặc dù có cái môi trường này bồi dưỡng từ nhỏ, nhưng mà gia đình không xem trọng những điều này, xã hội cũng không xem trọng những điều này. Họ học ở trong trường, trở về nhà lại nhìn ra xã hội. Thầy à, thầy dạy con những thứ này vô dụng. Không có người nào làm như vậy cả. Thầy dạy con làm như vậy làm gì? Bạn mới biết đây mới là nguy cơ chân thật. Cho nên ngày nay thật sự mà nói, chỉ có dùng Phật Pháp, chỉ có dùng tôn giáo để đặt nền móng, sau đó tiếp tục xây dựng nền giáo dục thánh hiền thế gian. Ngày nay ngoài cái biện pháp này ra, quả thật không thể nghĩ ra biện pháp nào tốt hơn. Ấn Quang Đại Sư
ở trong văn sao. Hầu như chúng ta thường xuyên có thể nhìn thấy lời kêu gọi của Ngài, khuyên người phải tin sâu nhân quả. Nếu như mọi người đều có thể tin nhân quả, thực ra nhân quả là thật, không phải là giả, không phải gạt người, không phải trói buộc người, nó là sự thật. Nhân thiện nhất định được quả thiện, nhân ác nhất định bị ác báo. Nếu như có thể nghĩ đến quả báo thiện ác, có lẽ người khởi tâm động niệm, hành vi tạo tác, tự mình sẽ thâu liễm một chút. Vì sao vậy? Bây giờ tạo ra rất khoái chí, tương lai quả báo không dễ chịu. Có thể nghĩ đến quả báo tương lai, nên không dám làm càng, làm quấy. Cho nên nhân quả có thể cứu thế gian. Đạo lý về nhân quả chỉ có Phật Pháp là nói thấu triệt. Kim Cang Bát Nhã nói nhân quả. Nhân quả rất sâu. Kinh Vô Lượng Thọ nói nhân quả, nói rất tường tận, rất rõ ràng. Nhất là chúng ta hiện nay đọc bản hội tập của Lão Cư Sĩ Hạ, từ phẩm 32 đến phẩm 37, đoạn này có thể nói là chuyên nói về nhân quả báo ứng. Nội dung của nó là không ngoài quả báo của ngũ giới thập thiện. Trì giới được quả thiện, phạm giới bị ác báo. Ý nghĩa của đoạn kinh văn là ở chỗ này. Hiện nay cái thế gian này, người nào phát tâm xả thân vì người, cứu độ chúng sanh, phát tâm đi ra hoằng dương Phật Pháp, chính bạn là người làm cái việc này. Không có người làm thì một mình ta cũng phải làm. Trừ khi ta không biết. Ta không biết cái sự việc này, thế thì không có gì để nói. Ta đã biết cái sự việc này thì ta nhất định phải làm. Có thể có người chí đồng đạo hợp, vậy đương nhiên càng tốt, sẽ làm càng hăng say hơn. Không có người chí đồng đạo hợp thì một mình cũng phải làm. Tôi hoằng dương Kinh Vô Lượng Thọ ở rất nhiều nơi, nhiều khu vực. Rất nhiều năm nay chỉ có mỗi một mình tôi. Có người giảng Kinh Vô Lượng Thọ, nhưng mà không phải dùng cái bản này của tôi, dùng bản hội tập của Lão Cư Sĩ Hạ, chỉ có mỗi mình tôi. Cho nên vì sao gặp được cư sĩ Hoàng Niệm Tổ, hai người chúng tôi đều vô cùng hoan hỷ. Ông ở quốc nội cũng là lẻ loi, cô đơn có một mình. Ông cũng không có gặp được người thứ hai. Ông không ngờ đi ra nước Mỹ vẫn còn gặp được một người, cho nên ông vô cùng hoan hỷ. Tôi nghe xong cũng rất hoan hỷ. Vậy là tôi đến Bắc Kinh thăm ông, mới gặp mà như đã thân. Có thể có dăm 10 người cùng nhau phát tâm hoằng dương, thì bản kinh này có thể hoằng dương toàn thế giới. Chúng ta chăm chỉ nỗ lực làm, tự hành hóa tha.
Mặc dù không thể tiêu trừ kiếp nạn của thế gian, chúng tôi có niềm tin cái kiếp nạn này có thể giảm tốc độ, hoặc giả là cái kiếp nạn này có thể giảm thấp. Đây là điều chúng tôi rất có niềm tin. Cho nên cần phải nên làm, cần nên phát tâm. Đây vừa phát tâm liền được tam bảo gia trì. Lệnh tại tại xứ xứ giai hữu thử kinh. Kinh này số lượng in ra đã rất nhiều. Có đủ không vậy? Không đủ. Toàn thế giới có hơn 4 tỷ người. Chúng ta tính giảm bớt đi, chỉ tính 10%, cũng có hơn 400 triệu người có thể tiếp nhận Phật Pháp. Chúng ta tính nó 1/10. Hiện nay kinh chúng ta in, một ít kinh điển này không đủ dùng. Cho nên cần nên in số lượng lớn, lưu thông với số lượng lớn, tuyên truyền với số lượng lớn, để cho ở nơi nào cũng có kinh này. Như vậy ở nơi nào cũng có tam bảo gia trì. Nơi nào có kinh điển là có Long Thiên hộ trì. Đây là nhấn mạnh. Nếu như ở nơi nào cũng có người đọc tụng thọ trì, đều có vì người diễn thuyết, thì cái kiếp vận này thật sự có thể cứu vãn chuyển biến. Thiên Long ủng hộ thì ở nơi nào cũng đều được an ninh. Chúng ta muốn cầu quốc thái dân an, thế giới hòa bình. Đây đích thực là một phương pháp tốt. Chúng ta hãy tư duy, tưởng tượng thật tỉ mỉ. Cái phương pháp này phải là rất có hiệu quả. Hành giả đương phát đại tâm. Hành giả là người y giáo tu hành, hoặc giả là nương theo kinh Vô Lượng Thọ, nương theo kinh A Di Đà, hoặc giả là nương theo kinh Kim Cang đều tốt. Đây đều là đại kinh nhất thừa, cứu cánh liễu nghĩa. Nhật nhật vi tại tại xứ xứ đọc tụng, cầu tiêu tai chướng. Chúng ta có cái ý nghĩ này hay không? Chúng ta mỗi ngày đọc kinh là vì mình mà đọc, hay là vì thế giới hòa bình mà đọc? Hay là vì quốc thái dân an mà đọc vậy? Có lẽ đại đa số đều là vì mình mà đọc. Vì mình mà đọc không được. Tại vì sao nó không được vậy? Tăng trưởng ngã kiến, tăng trưởng ngã chấp. Tướng ngã, tướng nhân, tướng chúng sanh, tướng thọ giả. Ngã kiến, nhân kiến, chúng sanh kiến, thọ giả kiến. Ta mỗi ngày đọc kinh là đọc vì mình, vậy thì không được rồi. Kinh là đọc rất hay, bạn cũng là đọc tụng thọ trì vì người diễn thuyết, nhưng mà bạn không thể phá 4 tướng, không thể phá 4 kiến. Bạn làm Bồ Tát, đây là Bồ Tát quyền giáo, nhất định không thể làm Pháp thân đại sĩ. Nếu bạn muốn làm Pháp thân đại sĩ thì ta mỗi ngày đọc kinh là vì tất cả chúng sanh mà đọc. Ta mỗi ngày thọ trì
là vì tất cả chúng sanh mà thọ trì. Ta mỗi ngày diễn thuyết là vì tất cả chúng sanh mà diễn thuyết. Không có một niệm vì mình. Như thế thì chư Phật sẽ tán thán bạn. Không bao lâu, tứ tướng, tứ kiến không cần đoạn, mà mình đã không còn nữa rồi. Vô thượng Bồ Đề, không cầu mà tự nhiên đạt được. Cái ý nghĩa này rất quan trọng. Chúng ta hiểu rõ rồi, chính là thật sự giác ngộ. Giác ngộ rồi thì sẽ không còn gì mình nữa. Mỗi ngày có cần đọc kinh không vậy? Càng chăm chỉ đọc kinh hơn. Là vì chúng sanh, vì tất cả chúng sanh khổ nạn. Cầu Tam Bảo gia trì cho những người này, gia trì cho cái xã hội này, gia trì cho cái thế giới này. Cầu tiêu tai chướng. Tai là tai nạn, thiên tai, nhân họa. Chướng là nghiệp chướng, là chúng sanh khởi ác niệm, tạo ác nghiệp. Khởi đảng tại tại xứ xứ, khả hoạch an ninh. Thả tại tại xứ xứ, chúng sanh diệt. Tất bất tri bất giác, phát khởi tín tâm. Đây là thật. Một chút cũng không giả. Chỉ cần thành tâm, thành ý đi làm. Cái gọi là thành tắc linh. Ta ở nơi này đã tu được mấy chục năm rồi, mà người ở nơi này hoàn toàn không bị ta cảm động. Đó là nguyên nhân gì? Tâm của bạn không thành. Bạn chỉ nhìn bề ngoài, bạn có tự mình soi lại hay không? Tại vì sao không thể cảm động người khác? Bạn không chân thành. Bạn mỗi ngày ở nơi đó ứng phó, xã giao. Thế thì làm sao được chứ? Mấy hôm nay có bản Liễu Phàm tướng huấn ở bên đây kết duyên. Tôi thấy ở dưới lầu cũng có. Quyển sách này là tôi nửa đầu năm nay chúng tôi lần đầu tiên giảng Kinh Kim Cang. Cái thời gian đó tôi viết vào thời gian đó. Phía sau có một bộ phận là Du Tịnh Ý Ngộ Táo Thần Ký. Các vị cầm được quyển sách này, bạn trước tiên xem cái phần phía sau đó, xem Du Tịnh Ý Ngộ Táo Thần Ký. Sau đó mới biết chúng ta mỗi ngày làm là làm thật hay là làm giả. Bản thân cho rằng là thật thì chưa chắc là thật. Đây là tiêu chuẩn của mình thì không thể tin cậy được. Nhất định phải dùng cái tiêu chuẩn của Phật Bồ Tát để đánh giá thì mới có thể đánh giá được. Cái tiêu chuẩn này của bản thân chúng ta là không thể tin. Bạn đọc qua Du Tịnh Ý Ngộ Táo Thần Ký sẽ hiểu rõ. Chúng ta không phải chân thành làm. Chân thành làm thì không có chuyện không bị cảm động. Không những người sẽ cảm động, mà ngay cả động vật cũng bị cảm động. Tâm người đến mức chí thành thì những động vật nhỏ này đều nghe lời, đều có thể cảm ứng đạo giao được với nó. Ý của chúng ta nó hiểu được, ý của nó chúng ta cũng có thể đoán ra được.
Chúng ta xem Đại Đức vào thời xưa có thể thông hiểu ngôn ngữ của chim thú. Đây cũng không phải là giả. Pháp Sư dịch kinh An Thế Cao là người hiểu được ngôn ngữ của chim thú. Ngài trong lúc hành cước trên đường đi, nghe thấy chim kêu trên cây. Chim ở trên đó nói chuyện. Bởi vì chúng ở trên chỗ rất cao, nhìn thấy nơi rất xa. Chúng đang ở đó nói bên kia có người nào đó đi đến. Ngài ở chỗ đó nghe, Ngài hiểu được. Vẫn chưa nhìn thấy mà đã biết trên đường nào có mấy người đang đến. Bầy chim đó đang nói chuyện. Không những động vật có thể thông hiểu tình cảm, mà thực vật cũng có thể biết được tình cảm con người. Thành tắc linh. Chân thành rất quan trọng. Không có chuyện không bị cảm động. Bạn hiểu rõ cái đạo lý này. Cái lý này ở đâu vậy? Lý là tận hư không khắp pháp giới, là từ một tự tánh biến hiện ra. Chân thành sẽ đạt đến chỗ thâm sâu của tự tánh. Tự tánh biến hiện hư không pháp giới. Động vật, thực vật, khoáng vật trong hư không pháp giới đâu có đạo lý nào không cảm động chứ. Cho nên chúng ta phải thật làm. Giả như chúng ta rất nhiều đồng tu đang ngồi đây, mỗi ngày đều có thể làm như vậy. Hiểu được cái đạo lý này, hiểu được cái phương pháp này, tâm chân thành vì chúng sanh trên thế giới này. Niệm một quyển kinh. Lúc niệm không được có vọng tưởng, không được có tạp niệm. Tâm chân thành mà niệm. Mỗi người một ngày niệm một bộ, có thể 3 năm không gián đoạn, thì nghiệp lực của chúng sanh trên thế giới này sẽ chuyển. Chỉ xem đồng tu chúng ta đang ngồi đây có phát cái tâm này hay không, có cái tâm đại bi này hay không, thương xót chúng sanh khổ nạn trên thế giới này. Thật là nó có hiệu quả. Thử đẳng cảm ứng, chân thực bất hư. Lời nói này nói vô cùng khẳng định. Hà dị cố. Tại vì sao vậy? Nhất chân pháp giới cố. Tôi vừa rồi mới nói tận hư không khắp pháp giới là do tự tánh chúng ta biến hiện ra. Nhất thiết chúng sanh đồng thể cố. Cảm ứng đạo giao này quả thật là đặt nền móng ở trên cái nền tảng lý luận này, là tất cả mọi chúng sanh là cùng thể với mình. Cho nên nếu như chúng ta chân thành chú nguyện, nhất định có thể cảm động. Bản thân họ không biết tu, chúng ta tu thay họ. Chúng ta giúp họ tu. Minh huân chi lực cực đại. Tu thay họ, tu vì họ, dựa vào sự chân thành của mình. Nếu như không có chân thành, cái đó không có tác dụng, cái đó không có hiệu quả. Cần tâm chân thành mới có thể cảm động người. Nói đến chỗ này, ở trên sự tướng, chúng ta cũng có thể thể hội được.
Nếu như các vị đồng tu lưu ý, chúng ta tiếp xúc một người, người này chân thành, tiếp xúc với họ, bầu không khí khác nhau. Tuy lần đầu tiên gặp mặt đã có sự cảm động rất sâu. Tôi trước đây gặp được 3 vị thầy. Ở trong 3 vị thầy này, vị thù thắng nhất là Đại sư Chương Gia. Chúng tôi tiếp xúc với thầy, nói chuyện rất ít. Nhưng mà khi ngồi chung với thầy thì cảm thọ thân tâm khác nhau, hoàn toàn không như nhau. Thuật ngữ của người hiện đại, người hiện nay gọi là từ trường. Cái từ trường, lực từ đó của thầy không giống như người bình thường. Chúng tôi ngồi chung với thầy, từ trường của chúng tôi kết hợp chung với thầy, sức cảm nhận rất lớn. Trong Phật Pháp chúng ta nói là chân tâm, thành tâm. Lời hướng dẫn của thầy có thể nói từng chữ từng câu đều đi vào trong tâm của chúng tôi, khiến chúng tôi khắc ghi trong lòng, vĩnh viễn không quên. Hơn nữa còn rất biết nghe lời, làm theo lời của thầy. Đây là thông thường gọi là sức mạnh nhiếp thọ, vô cùng mạnh. Đây chính là chỗ này nói chân thành, không có gì khác. Đại sư có loại sức mạnh nhiếp thọ này, chúng ta tại sao không có vậy? Trong Kinh Hoa Nghiêm nói ra rất rõ ràng, tất cả chúng sanh đều có trí huệ đức tướng Như Lai. Tại vì sao chúng ta không có vậy? Cái này là thuộc về đức tướng. Bởi do vọng tưởng chấp trước mà không thể chứng đắc. Chúng ta hàng ngày khởi vọng tưởng, hàng ngày phân biệt chấp trước, cho nên khiến đức tướng của chúng ta bị chôn vùi rồi. Đại sư Chương Gia chân thành. Tuy là năm xưa còn tại thế, thầy là nhân vật rất quan trọng ở trong chính phủ. Chính phủ cũng có trao chức gì cho thầy. Thầy từng kể với tôi, đây là nói nhỏ cho nghe. Tôi đối với cái này hoàn toàn không có hứng thú gì, bị họ lôi kéo vào, không có cách nào đành phải ứng xử lịch sự, bất đắc dĩ mà ứng xử. Tâm thầy thanh tịnh, tuyệt đối không có những ý niệm hư vinh này. Tâm địa thật sự thanh tịnh. Đây là điều chúng ta cần phải hiểu rõ. Chúng ta phải tin. Chúng ta cần chăm chỉ mà học tập, biết cái sức mạnh của âm thầm ảnh hưởng này. Chúng ta cũng âm thầm ảnh hưởng. Chúng ta vì tất cả chúng sanh đọc kinh, vì tất cả chúng sanh tu hành, thọ trì đọc tụng, diễn thuyết, đều là vì tất cả chúng sanh. Cái kệ hồi hướng này là hồi hướng chân thật, không phải là giả. Trên đền 4 ân nặng, dưới cứu khổ 3 đường, không vì mình. Sức mạnh âm thầm ảnh hưởng cực lớn. Nó lớn đến mức độ nào vậy? Cùng kết hợp với sức ảnh hưởng đó của tất cả chư Phật Bồ Tát, cái sức mạnh đó là lớn rồi. Phần trước nói đều được Tam Bảo gia trì.
Cho nên cái sức mạnh này là rất lớn, là cái đạo lý như vậy. Tự kinh công đức thù thắng, di thập phương tam bảo sở hộ trì, nhất thiết thiên long sở cung kính cố. Nhân năng như thị hành chi, tiện thị xá kỹ lợi tha, tiện thị dĩ khai đạo nhãn, tiện thị quán chiếu nhất chân pháp giới, tiện thị hành lợi ích nhất thiết chúng sanh, chi ly tướng bố thí. Chúng ta xem đoạn này, mấy câu nói ở trong đây đều là chân thật, không có một câu nào là tán thán mà khích lệ người, không có. Nếu bạn thấy như vậy thì sai rồi. Ở trong pháp chân thật, không có khách sáo, hoàn toàn là nói chân thật với bạn. Công đức thù thắng của kinh này, phần trước đã nói rất nhiều rồi. Nó là nguyên lý, nguyên tắc tu học của Bồ Tát, từ lúc sơ phát tâm mãi cho đến thành Phật, là ở trong bộ kinh này. Mà nguyên lý, nguyên tắc nó thật ra chỉ có 2 câu nói: ưng vô sở trụ, nhi sanh kỳ tâm. Đây là trung tâm của toàn kinh. Cẩn dịch viên đạt cư sĩ, vọng tây cư sĩ, vọng tây cư sĩ a.gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử thiện đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.